bạn đến với chương trình Bạn Có Tương Lai. Chương trình do MTV phối hợp cùng với Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện. Rất vui được gặp lại quý vị trong ngày hôm nay. Và chắc chắn ngày hôm nay với tất cả những tiết mục sẽ là những món quà để gửi tất cả quý vị các bạn. Một lần nữa, một tràng pháo tay thật lớn để chào đón tất cả quý vị. Chúng ta chào đón 50 vị giám khảo khó tính. Và chào đón ban giám khảo chuyên môn. Xin giới thiệu ca sĩ Phương Thanh, diễn viên Hương Ngọc, Chánh hài Minh Nhí, đạo diễn Lê Hoàng, diễn viên Cát Tường. Bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ giao lưu chút xíu với ban giám khảo chuyên môn để xem hôm nay bọn họ áp lực thế nào. Thông thường thì tôi thấy rằng anh Minh Nhí và lại Lê Hoàng là hay có những cái cuộc tranh cãi nảy lửa. Không, nhưng mà vẫn là đồng nghiệp tốt anh. Theo anh á thì đây là một sân chơi như thế nào đối với các tiết mục? Theo Minh Nhí thì là chương trình Bạn Có Thực Tài làm cho mình cảm thấy rất là vui. Và tất cả các tiết mục á, đều hay hết á. Mình chấm mình rất là khó, không biết là bỏ hay là lấy á. Điểm thì nó tương xứng với nhau, nó gần cao bằng nhau á. Mình bỏ một cái nhóm nào mình cũng thấy tiếc á. Thấy tiếc, đúng rồi. Cho nên là cái chương trình này nó rất là hấp dẫn. Và Minh Nhí đặc biệt là rất thích chương trình này. Mình vừa bay đáp từ nước ngoài về và đi tới đây, thẳng đây để mà tham gia chương trình của tuần này. Vì Minh Nhí rất thích chương trình này cho nên là dù gì đi nữa Bỏ xô bên kia. bỏ hết. Đúng rồi. Vậy là Người ta nói rằng ở chương trình Bạn Có Thực Tài Cát Tường hơi khó tính. Bạn nghĩ sao về điều này? Thật ra không phải là khó tính, mỗi người có một cái cảm nhận, và đặc biệt những cái vấn đề nó liên quan đến nghệ thuật thì nó không có một cái chuẩn mực nhất định, cho nên đó là mình bảo vệ chính kiến của mình chứ đó không có phải là khó tính. Thật sự là thì Bạn Có Thực Tài là một chương trình rất là đáng yêu, rất dễ thương và rất là vui. Phương Thanh nghĩ là 50 người hay 5 vị giám khảo đây là một trong những cái chính kiến của họ thôi, còn số đông coi thì nó sẽ khác. Nhưng mà họ không biết rằng là 5 cái chính kiến đây họ phải bảo vệ chính kiến của họ, chứ họ không có phải theo người khác được. Chúng ta vừa giao lưu một chút xíu với ban giám khảo, hiểu hơn về những tâm tư và những cái khó khăn của họ khi mà họ đưa ra một quyết định nào đó. Nhưng thật sự là ban giám khảo cũng khó lắm quý vị. Đôi khi muốn đưa ra một cái quyết định nào đó phải nói là một cái sự trăn trở, một cái sự đấu tranh, thậm chí là dằn vặt luôn quý vị. Chúng ta cho ban giám khảo chuyên môn một tràng pháo tay. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ đội thi đầu tiên trong ngày hôm nay. Họ thi tiết mục nào đây? Họ đến từ đâu? Làm nghề gì? Xin mời quý vị chúng ta hướng về màn hình. Có thể sẽ có thêm một người ở trong band nữa, và đó có thể là một bí mật mà tôi muốn dành tặng cho. Xin chào các bạn. Hồi nãy Quỳnh Linh thấy giới thiệu gì có một thành viên bí mật, đó là ai đâu? Dạ đây hai người luôn. Hai người này bí mật hả? Dạ. Ủa lý do tại sao lại là hai thành viên bí mật bạn? Tại vì thưa anh là đầu tiên á, là chỉ có 3 thành viên nam đứng ở đây thôi. Sau đó là nhóm cảm thấy cần thêm những cái màu sắc thêm nữa cho bài hát của mình, nên là bạn Quốc beatbox và em là vocal đã thêm vào nhóm ạ. Hai bạn bí mật này có làm nên thành tích ngày hôm nay không? Chúng ta chờ đợi nha. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Don't speak when you speak your venom can be shut. I had it when you hear and scream about your new lifestyle. Call your terror campfire. I can find your silver lining. I don't mean to shine, but when you're in your space, it's tirings and obsessive. I'm calling when like a kiss. When you're in your bed, I'm like, la la la. I'm turning up the
Chúc mừng các bạn đã nhận được 78% từ ban giám khảo khó tính. Còn bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Tường cảm thấy cái hòa âm của mấy bạn chưa ổn, nghe nó bị lột sột, nó không có cái giọng bạn nữ rất là đặc biệt, nhưng mà cái hòa âm nghe nó chưa có đưa cái người ta vào một cái thế giới âm nhạc được, nó chưa có du dương, mà nó bị sao, nó rất là nó bị tức. Cái bài hát của tụi em nó cứ như vậy, nó không có thể là cái giai điệu của bài hát là như vậy, nhưng mình phải biến tấu làm sao cho nó có cái cao trào hả Thanh Chanh hả? Dạ. Mình chưa thấy cái đó. Ban giám khảo có thể cho nhóm tụi em một cơ hội nữa đi, nó đẩy lên cao trào được không ạ? Cái này thuộc về kinh nghiệm của tụi em chưa có thôi, chứ còn thật sự ra cái lực của tụi em có. Ra là anh thấy là các bạn có tới 5 người và các bạn đầy đủ điều kiện, đầy đủ chất liệu để làm nên một cái sản phẩm thành công. Nhưng mà do cái sự sắp xếp của những cái chất liệu đó nó không hợp lý. Cái tiếng beatbox á, bạn có thể cho nó không có bị lấn át những cái tiếng khác, nó bị lộ. và nó chỉ là nếu như cái gì bạn cho người ta ăn ít thì người ta sẽ thấy ngon. Tôi thấy rõ ràng đây không phải tiết mục nhóm mà đây là một tiết mục solo. Hơi tiếc cái điều đấy. Trong có 5 người lận mà chỉ thấy giọng của một cô nữ thôi. Rồi chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Cát Tường 8, Minh Nhí 8,5, Phương Thanh 8,5, Khương Ngọc 8, 7. Lê Hoàng 7. Chúc mừng các bạn. Chúng ta sẽ đến với tiết mục gì đây quý vị? Ca múa nhạc ảo thuật. Chưa biết. Mời quý vị hướng về màn hình. Quang Hiển còn tới khoảng 42 tiết mục nữa. Biểu diễn sân khấu là Quang Hiển diễn móc bắt kéo solo, đâm cổ trên không, vừa đâm mắt vừa đập đá xanh trên đầu. Chào võ sư Quang Hiển. Dạ, chào anh Quyền Linh. Anh bắt đầu đến với cung phu này bao lâu rồi? Quang Hiển đến với cung phu này năm 9 tuổi. Xưa Quang Hiển là học võ Phô Việt Nam, sau đó Quang Hiển học Thiếu Lâm, và sau đó về bộ môn khí công nội công này là Quang Hiển tự tập, không có thầy dạy. Tự tập? Dạ đúng rồi. Sao biết tự tập được? Tại vì mình học qua nguyên chất căn cơ căn bản hết, là mình tới nâng cao thì từ đó sau đó mình tự suy nghĩ, thì họ làm được mình phải làm được. Bữa nào anh coi anh Minh Nhí sao anh hướng dẫn anh cung phu luôn. Em phá anh Minh Nhí lâu lắm mà bữa nay mới được gặp á. Phải không? Dạ. Anh muốn bắt tay Minh Nhí cái là Minh Nhí cái phái Minh Nhí lâu lắm rồi, để lấy tinh thần đi. Không. Vâng. Hai anh em hợp ghê á. Dừng 6 chấm thôi, coi cái lần nào đo thử thầy. Anh cũng muốn chỉ anh Minh Nhí một cái cung phu nào để anh có nội lực hơn không? Thôi cho người ta ti đi. Rồi thấy anh bên kia thì quá nhiều cái xác lập kỷ lục rồi. Hy vọng ngày hôm nay chúng ta sẽ tạo ấn tượng với 50 vị khán giả kia. Dạ. Sẵn sàng cho anh? Dạ, sẵn sàng anh. 2 phút dành cho anh. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Võ sư Quang Hiển. Nói thật nha anh Hiển, Linh xem chương trình Kung Fu rất là nhiều, mà ngày hôm nay thật sự là Linh nhức đầu quá. Xin phép anh nha.
nó bị đỏ đó. Không có đỏ. Sao tôi thấy đỏ đỏ ở đây? Đỏ là vậy thôi anh, cái đầu mình lúc nào mà đập ví dụ bất cứ gì vô nó chặn cái mặt mình á thì nó đỏ thôi, không xíu nó hết rồi. Giống như anh quýnh cái là đỏ liền cái tay này. Luyện để mà đánh với đầu được vậy thì bao lâu mới được anh? 19 tuổi là Quang Hiển học nội công tới giờ nay là được 10 năm. Tức là luyện ngày nào cũng đánh như vậy hả? Dạ đúng rồi. Có khi nào nó bị trục trặc gì không anh? Dạ không, Quang Hiển luyện bằng những bó may chứ không phải bao cát nha. Bó may xong Hiển trồng chuối. Rồi đập cây cứ ngày đập, lấy cây ngay đập vô đầu rồi, đập từ từ. Cái này là sự khổ luyện chứ cũng không phải là thần dược gì hết. Khổ luyện của anh đã nhận được 98% từ ban giám khảo khán giả. Xin cảm ơn. Nói chung là cái tiết mục này thì ai dám cho điểm thấp nhỉ? Bởi vì rằng là rồi sao gặp anh ngoài đường này được làm sao? Bây giờ mọi người đều điểm rất là Trời ơi. Trời ơi. Tôi đã xem anh Quang Hiển biểu diễn cũng nhiều lần rồi. Anh quay khoảng độ 20 vòng như vậy đó. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục tiếp theo. Xin mời quý vị. Con tên là Hứa Nhật Linh. Con tên là Hùng Giang. Con tên là Võ Minh Anh. Con tên là Vũ Gia Hân. Con tên là Diễm Quỳnh. Con tên Mai Thầy. Con tên Thiên Kim. Con tên Yến Trang. Con tên Hải Nguyên. Con tên là Lê Trà Minh Thư. Đã có thất bại. Chú Linh chào các con. Ai là đội trưởng đâu? Đội của con tập tiết mục này lâu chưa? Dạ một lời. Một lần hả? Hôm nay mình cũng biểu diễn một lần luôn. Trời con chỉ kìa. Đó. Một tháng rồi. Hả? Một tháng rồi. Một tháng rồi mà nãy nó một lần. Quên. Con nít bao giờ cũng dễ thương hết trơn á. Rồi con sẵn sàng chưa? Dạ Rồi xin mời con vào vị trí. Chúng ta có 2 phút thôi nha. Tập trung vào. Sẵn sàng. Bạn có thất bại. Nào bạn lại chơi gắn lá sen thuyền, thả dòng ngược xuôi đi biết bao miền. Bạn bè cùng vui theo những lá thuyền, thuyền trở về đâu những ước mơ ngoan. Là màu xanh lam hay lá nâu lành, là thuyền của em quý vô ngần. Bạn bè của em ở biết bao miền, đừng vì màu da mà cách xa nhau. Dập dờn sóng nước thuyền đầy gió nắng, sóng vui ra khơi đón ông mặt trời. Đẹp màu mắt sáng tràn đầy ước muốn, biết bao yêu thương đón em vào đời. Dập dờn sóng nước thuyền đầy gió nắng, sóng vui ra khơi đón ông mặt trời. Đẹp màu mắt sáng tràn đầy ước muốn, biết bao yêu thương đón em vào đời. Dập dờn sóng nước thuyền đầy gió nắng, sóng vui ra khơi đón ông mặt trời. Đẹp màu mắt sáng tràn đầy ước muốn, biết bao yêu thương đón em vào đời. Đẹp màu mắt sáng tràn đầy ước muốn, biết bao yêu thương đón em vào đời. Nói không, đội hình nó lạc đạn hết trơn luôn rồi. Các con rất là tự nhiên chủ nghĩa. Các con muốn làm gì làm. Thậm chí không nhớ xô nha. Xô siêu té nữa. Thật ra là thưa quý vị, bây giờ chỉ có chấm điểm là các cháu ngây ngô, thơ ngây, đúng là cái tuổi thơ đúng là hồn nhiên vô tư. Trời ơi, ba nhảy cái kiểu gì vậy hả? Ai chỉ con làm cái động tác đó mà con làm lố hơn. Ai nhóm quá trời vậy. Bạn làm hay lắm nè, bạn này mà làm lại được rất hay luôn á.
Con này con làm đi, con làm cho chú Linh đi. Con đâu kêu con làm lại đoạn đó coi. Mở nhạc Đó, Đúng rồi. đó, đúng rồi. Đó. Thôi đừng có bắt người ta làm hoài, chấm điểm thôi, đừng có bắt làm hoài. Lên. Thôi. Nào bạn Cái này hay nè. Rồi xin mời ban giám khảo Cát Tường, Lê Quang. 8, Minh Nhí. Số điểm này là chú Minh Nhí khẳng định với các cháu là cho điểm thơ ngay á nha. chứ không phải là điểm dễ thương, điểm thơ ngay. Phương Thanh, Phương Thanh cũng 9 điểm. 9 điểm. Khương Ngọc, 9 điểm. 8,5. Lê Hoàng, Tụi con nói chú đi 9 điểm rồi. chú Lê Hoàng nè, 9 điểm. 8 điểm. Con thấy số điểm ban giám khảo cho vậy được chưa? Rồi. Con muốn điểm lớn hơn không? Muốn nhiều, đứa nào muốn nhiều nè? 10. 10. Muốn 10. Rồi thôi được rồi. Bây giờ tụi con vô đi uống sữa đi ha. Vô uống sữa đi, vô uống sữa. Bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục tiếp theo của nhóm Sang Phương. Bạn có thật tay. Chào hai bạn. Các ban giám khảo xin chào tất cả mọi người. Sau đó xin chào anh Hoài Linh. Xin chào anh. Mình trở lại sân khấu bạn có thực tài lần thứ 2 thì bạn cảm nhận như thế nào? Đợt này em mặc đồ nhiều hơn. Đồ nhiều hơn. Mặc đồ nhiều hơn. Đồ người đàn có minh giải không? Bạn thấy ban giám khảo ai là người khó tính nhất? Chị Phương Thanh. Phương Thanh. Hả? Thấy chưa, chị Phương Thanh. Chị Phương Thanh chỉ khó nhất trong cái tiết mục ảo thuật của Đúng tụi rồi, em chị thôi. Phương Thanh đúng. Chị Tranh là lúc nào hãy mà ảo thuật là chị Tranh chị cũng chọc kẹo. Lát chị chấm thêm điểm, em điểm thành thật. Tôi em thấy rồi. Thấy rồi đúng không? Thấy rồi. Bữa nay rút kinh nghiệm ha. Đừng sao để cho chị Tranh chị soi. Mấy tuần trước á, là hai bạn thi riêng đúng không? Mà tôi thấy bữa nay hai bạn kết hợp thành một nhóm là cái điều đó làm cho tôi rất là thích rồi đó. Yeah. Cho nên là ráng. 2 phút dành cho hai bạn. Có Bắt đầu. thật tay.
Có lẽ hơi trục trặc chút xíu luôn các bạn. Dạ, cái thời gian quấn là do cái băng này nó bị đứt ra đó. Đáng lẽ là mình sẽ quấn tròn quấn luôn cái mặt này, cho nên là thời gian mình nó ngắn quá thì bạn nó chắc về dọc. Chứ cái lúc tập quấn thì sao? Lúc tập thì nó không bị đứt vậy. Từ cái này nó rất là dở, nó mỏng lắm. Cái này bị đứt thì biết như vậy thì mình phải khắc phục đi chứ. Chị phê bình em mặc áo nhiều á. Em vừa quấn em vừa cười, em không có tập trung. Đó phải là cái tiết mục này á, nó phải dở, nhưng mà cái kịch tính trong tiết mục nó bị giảm đi rất nhiều do cái thao tác các bạn không nhuần nhuyễn. Dù gì nữa thì các bạn cũng phải đã lốn vài giây thôi. Tôi nghĩ rằng ban giám khảo cũng có số điểm dành cho các bạn. Cuối cùng thì nhóm các bạn SB đã có số điểm là 41 điểm. Chúc mừng các bạn. Xin mời quý vị hướng về màn hình đến với Lê Văn Tới. Mình tên là Lê Văn Tới, 22 tuổi. Mình đang là sinh viên năm 3 của trường Cao đẳng Kinh tế Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh. Sở thích của mình là nhảy b-boy. Từ thôi, chưa vô bài. Chào bạn Lê Văn Tới. Bạn học nhảy ở đâu hay là tự tập? Dạ, lúc trước em có coi trên mạng á anh, rồi sau khi lên Sài Gòn học thì em có tham gia mấy nhóm trên đây. Biểu diễn sân khấu lớn lần nào chưa? Hơi lớn thôi. Hơi lớn là cỡ nào? Hội nghị rồi đó. Hội nghị vậy đó hả? Dạ. 2 phút bắt đầu. Rất tiếc cho bạn, 60% khán giả không đồng ý với tiết mục của bạn. Bạn nghĩ sao? Dạ không sao. Có vẻ là hôm nay bạn không tập trung lắm. Cái sức hút nó không được lan tỏa lắm. Tôi nghĩ là như vậy. Mặc dù có một vài cái kỹ thuật rất là tốt. Đây là giấy chứng nhận bạn đã tham gia chương trình Bạn Có Thực Tài. Không sao cả. Ain't nothing hero. Hey, look at T.I. Ballin' in the V.I. Bunch of bad bitch, you wouldn't looking like a Leo. We just... Ai xuôi ôi tình tiếng ta tin rằng cho đôi mình gặp xem hội. Trong mấy vị giám khảo này thì tôi đều biết hết. Thì trong này thì chỉ cái e ngại là đạo diễn Lê Hoàng á, thì nói chung là anh hơi khó tánh tí xíu, nhưng mà tại vì tôi cũng nghĩ là cái tiết mục của mình nó không có đụng hàng. Bạn có thực tài. Chào anh. Dạ, xin chào anh Quyền Linh. Xin chào 50 vị giám khảo và xin chào quý vị giám khảo nghệ thuật. Hình như anh hơi run đúng không anh? Anh thì chắc có lẽ cũng hơi run. Bây giờ gặp em thì anh hết run rồi. Thôi em hỏi anh để nó sợ nhất Lê Hoàng, lý do tại sao anh sợ Lê Hoàng? Chỉ ngại Lê Hoàng, chứ mình đừng nói từ sợ nó kỳ quá. Chương trình vừa rồi anh có coi thì Lê Hoàng chấm điểm nó cũng thoáng. Với hơn nữa là anh nghĩ là bây giờ anh đã tìm hiểu anh Lê Hoàng, anh nói chuyện với Lê Hoàng vui vẻ rồi, thì anh nghĩ là Lê Hoàng bữa nay cũng thoáng với anh. Đó, anh có biết không, Lê Hoàng nói rằng điểm cho điệt nẻo. Bây giờ anh hát đại câu nào đó mà để cho nó đỡ rung đi, thấy anh vẫn còn rung á. Để anh hát một câu thôi nha. Đúng rồi.
rồi mai tôi đưa em xa kỷ niệm. Xin lời cuối không dối gian trong mắt em. Đấy, giờ tự tin chưa? Giờ hết rung chưa? Bớt rung chưa? Hết rung rồi. Rồi, bớt rung, cố gắng lên nha. Anh có 2 phút. 2 phút. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Cái này là thầy chế ra ở trường á hả? Thú thật cái anh Quyền Linh là tự chế. Tự chế hả? Cái này tại vì cũng không có ai làm để mình bắt chước cả. Đầu nó chỉ có cây guitar với cây harmonica. Dạ. Rồi cây harmonica này, cái cần này để gắn cái harmonica này cũng không có ngoài thị trường, cũng không có bán. Dạ. Cái này là tự mình chế, mình đem cho thợ hàng, thợ ta hàng. Cái ghế này cũng phải đem theo Quyền Linh. Tại vì cái ghế này nó phải đúng cái cự ly rồi tôi mới gõ cái tambourine được. Dạ. Cái này mà âm nhạc thế giới cũng phải gọi là bái phục. Một tiết mục nói chung lạ, các đầu cụ rất là lạ, 86% các giải thích. Để xem ban giám khảo chuyên môn góp ý thế nào anh ha. Thứ nhất á, nếu mà đứng về mặt sáng tạo ấy thì phải nói là bạn rất là đặc biệt. Tức là như bạn nói là chẳng có ai dạy cái này, chẳng có một cái tài liệu nào, bạn chẳng bắt chước được ai cả, tự mình phải mày mò chứ. Nên điểm sáng tạo và điểm lạ thì tôi nghĩ là rất là tốt. Nhưng mà tuy nhiên hơi tiếc một chút là cái bài hát của bạn á nó bị hơi đều. Lần này thì tôi cũng rất là đồng tình với lại ý kiến của anh Lê Hoàng. Tôi tưởng tượng là nửa bài đầu anh chơi vậy, nhưng mà nửa bài sau anh chơi đổi thành Trời ơi, em phản đối cái chuyện này. Tại vì á, cái vấn đề cơ bản, nếu như mình là người điều khiển cái âm thanh đó, mình là người phát ra cái bài hát đó, cái lời hát đó là mình là người hát ra, thì cái đó là điều quá đơn giản. Đây á là phối hợp nhiều thứ. Phối hợp tức là không, em đang nói mình đang chờ anh đang một cái giai đoạn được. Trời ơi, bởi vậy cho nên anh không thể được, cho nên anh sẽ bị điểm nhỏ. Em không có đồng ý. Tại vì á, chính vì khó mới là có tiết mục đi thi. Chứ nếu như thầy ngồi ôm cái đàn hay đàn không thì lên đây thi làm chi? Cái tài là cái chỗ có thể cùng biểu diễn một lúc, vừa đàn vừa hát, vừa hai cái chân nhịp, hai cái trống. Cho nên á, ý anh Minh Nhí nói là muốn góp ý cho anh, có nghĩa là nó đặc sắc rồi, nhưng mà tại vì anh Minh Nhí anh trông chờ một cái gì đó mà nó hơn như thế nữa. Chứ còn nếu mà nói anh không có tài là không có đúng, tại vì nó quá tài mới nghĩ ra những cái điều như thế này. Nhưng mà còn rõ ràng là về cái bài hát anh chọn là cái bài hát nó tình cảm, nó trữ tình, cho nên nó nhẹ nhàng.
Có những cái bài hát thực sự nó cũng không cần cao trào, tại vì đó là một bài hát trữ tình của Ngô Thụy Miên thì nó không thể mà bùm chèn gì được hết. Nói là như vậy. Cái sự kết hợp đó nó thay đổi một tí chứ không phải là mình không phải là kêu là bài Ngô Thụy Miên phải bùm xèn. Sự kết hợp của bốn cái đó nó phải lạ chút xíu. Không, lần đầu tiên em thấy lên sân khấu có một người biểu diễn, nghệ sĩ biểu diễn mà tay chân hoạt động hết, tất cả mọi thứ hoạt động hết, và phân chia như vậy rất là khó, thật sự rất khó. Thì tiết mục của thầy là một tiết mục rất độc, rất lạ, rất ấn tượng. Nói chung tiết mục này là tiết mục của ban giám khảo. Chúng ta mỗi người một ý và số điểm sẽ quyết định được tiếng nói của ban giám khảo. Và bây giờ chúng ta sẽ xem số điểm. Đầu tiên mà cái người mà anh sợ nhất, anh lo nhất, đó là ai ạ? Anh Lê Hoàng. Lê Hoàng. 8,5 điểm. 8,5. Cát Tường 9,5. Phương Ngọc 9,5. Minh Nhĩ 9. Phương Thanh 9. Chào đón dẫn các bạn đến với phần thi bạn có thực tài. Như các bạn đang rất là sung đúng không? Không là mất thời gian các bạn. 2 phút bắt đầu. Okay, we walk off in it, bitch. Ballin' in it, bitch. Okay. Hopping out of Lambos and Ferraris in it, bitch. Popping bottle with a thick red supermodel, bitch. They may talk a lot of that, but they can't do a lot of it. Aye. Rico told me turn the lights on, so I grabbed the Audemars, threw the ice on. I'm a big dog, got them pissed off. A lot of nigga rapping, ain't none near raw. Hey, look at T.I. ballin' in the V.I. Bunch of bad bitches with her looking like a Leo. We just pull up, hop out, go in, show out. Buy the whole bar, pop bottles, go hard, this club so packed. These hoes so drunk, this club so packed. These hoes so drunk, this club so packed. These hoes so drunk. I got 'em, got 'em, got 'em, got 'em, got 'em. Bow, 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 bow. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, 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 yeah. Wiggle, wiggle. Hey yo, it's District 78. A million here, a million there. Sicilian beef with long hair with coconut dairy gear, like smoking the thinnest air. I open the Lamborghini, hoping them crackers see me. Like look at that breezy. He's a beast, he's a dog, he's a problem. Okay, you're a goon, but what's a goon to a girl? When they coming in the zone, get roll with it, I'ma let you flow when it go crazy. And I'm gonna be the song going down that road with the energetic go like baby. Coming at you with the power, I'm about to bring about a bigger battle, gonna make you sing. Swing, bada, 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 swing. Rất là dễ thương. Những thành viên rất là trẻ trung. Đông quá nên có nhiều khúc hơi rối phải không? Đúng rồi. Đụng nhau kinh vậy. Chọn nhạc thì rất là hay. Các bạn có những cái sự xử lý tắt nhạc đồ nó hấp dẫn, nhưng mà thật ra nếu mà nói về kỹ thuật thì chưa thấy có cái gì mà cao trào về cái kỹ thuật. Thường mình nghĩ đám đông nó phải có một cái gì đó nó solo hoặc là biểu diễn một cái phô ra một cái kỹ thuật gì đó. Thì ở đây lại thiếu cái phần đó một tí xíu. Sau khi xem cái tiết mục này thì chắc là do trình độ của mình không có hiểu ra tới thôi. Mình không có hiểu được cái ý đồ của cái người biên đạo đang muốn truyền tải cái bài này là như thế nào. Các bạn đã có ý thức bố cục đội hình, có rất là nhiều chiêu, nhưng mà mình nghĩ là các bạn cần phải đầu tư nhiều hơn. Nó sẽ rõ ràng về tất cả cái ý đồ biên đạo và tất cả các động tác của các bạn. Cảm ơn. Cảm ơn giám khảo. Còn bây giờ sẽ là số điểm dành cho các bạn. 1, 2, 3.
Hoping them crackers see me like look at that BZ, he's a beast. Cát Tường 8,5, Minh Nhí 9, Phương Thanh 8,5, Khương Ngọc 8,5 và Lê Hoàng là 8. Và tổng số điểm dành cho các bạn ngày hôm nay là 42,5. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục với tiết mục nào đây? Mời quý vị hướng về màn hình. Mình tên là Vũ Ngọc Dũng, năm 42 tuổi. Tôi Đặng Lệ Dung, năm nay 77, nhưng tuổi thiệt ra là 80. Tôi xem rất là nhiều chương trình nhưng mà có thể đây là một cặp đôi rất là lạ nha. Tôi chào cô à. Dạ. Kính chào MC Quyền Linh, kính chào ban giám khảo và toàn thể quý vị ban giám khảo. Ủa, cặp đôi này chúng ta biểu diễn được lâu chưa? Kết hợp với nhau lâu chưa? Cái này kết hợp chứ không có biểu diễn đâu hết á. Lần đầu tiên biểu diễn đây đó hả? Đầu tiên lên sân khấu. Cô lần đầu tiên luôn. Thường ngày thì cô làm công việc gì hả cô? Dạ nội trợ. Cô có học khiêu vũ lúc nhỏ không? Dạ không. Lúc nhỏ mà đi khiêu vũ thì ông xã ông đánh mềm mình. Còn giờ đi khiêu vũ ông xã có nói gì không? Dạ không. Bây giờ thì ông cho thả cửa. Đây là bà ngoại hả? Dạ. Đây là ngoại của quần chúng. Đây là các câu lạc bộ đều kêu tôi bà ngoại hết trơn. Chúng ta có 2 phút. 2 phút. Bắt đầu. Hay quá, tuyệt vời quá. Chúng ta cho nào có tay nữa quý vị. Anh Linh ơi, bây giờ cái câu hỏi duy nhất của em thôi là hiện tại bây giờ ngoại cảm thấy có ổn hay không? Ngoại cười tươi vậy là ổn rồi. Bây giờ nó còn vui. Bây giờ hơi mệt chút xíu ạ. Tôi muốn gửi thông điệp đến tất cả các bạn là nếu mình có trường hợp thì lên đi học. Bởi vì vừa trước là tôi đã cũng nhiều bệnh lắm. Thoái vị đĩa đệm nè, hở van tim nè, thoái hóa cột sống này. Nhưng mà đi bác sĩ hội chẩn ra mổ đó mà không mổ. Tôi đi vào cái môn khiêu vũ lại là 2 năm. Tại bây giờ thì rất là bình thường, bác sĩ còn phải khen. 8% luôn. Thật ra thì những bước nhảy của ngoại á, theo cảm nhận của riêng con thôi nha, không đặc sắc và chỉ phần lớn là nhờ vào bạn trai dìu dắt
Tuy nhiên cái mà lớn hơn cái nhảy của ngoại là cái yêu đời và tự tin. Cái đó là cái mà làm cho tụi cháu cảm thấy hay nhất, mình cảm động nhất và mình thấy hay nhất. Em nói sự con cũng từng đi thi bước nhảy Hoàng Vũ, mà mỗi lần mà cho con xoay chừng 3 vòng là con xin phép con về luôn, tại con bị mắc ói. Mà lúc mà ngoại mà quay mấy vòng như vậy rất là nhanh, còn quay ngược lại như vậy mà con thấy để xuống ngoại bình thường. Hồi nãy mà ngoại mà xoay á, con gần khóc, con không biết tại sao. Có thể là cái tinh thần của ngoại quá tốt. Thôi mình cho điểm đi, mình cho điểm. Cho điểm đi. Cho điểm đi. Phương Thanh bây giờ Phương Thanh xung hơn ngoại nữa. Phương Ngọc 10. Minh Nhí 9,5. Lê Hoàng. Cao quá. Trời ơi. Khó là ngoại, khó có điểm đó Lê Hoàng lắm. Cát Tường 10. Chúc mừng ngoại rất là nhiều, mà tôi nói thiệt anh nha, nếu mà tôi á là tôi cho anh tới 20 điểm nè. Bởi vì thật sự là tôi khen anh nhiều nhất. Anh gan á. Cảm ơn ban giám khảo rất nhiều và toàn thể quý vị. Tổng số điểm của chúng ta là 49 điểm. Một cái tiết mục nói như nghệ sĩ Hài Minh Nhí thì hay thì cũng không phải hay xuất sắc lắm, nhưng mà cái tinh thần nó vượt qua tất cả mọi thứ. Quan trọng khi chúng ta lên sân khấu thì cái tinh thần nó tạo nên rất là nhiều cái phấn khích, và ngày nay chúng ta đã nhận được điều đó. Còn bây giờ xin mời quý vị đến với tiết mục tiếp theo. Ban nhạc Sài Gòn Let's Go xin chào ban giám khảo và ban giám khảo khán giả. Chào các chàng trai rất là dễ thương, một phong cách rất là lạ. Bây giờ coi như là chương trình Bạn Có Thực Tài đang cái đà rất là nóng, phải không? Mong là các em sẽ làm nóng hơn nữa. Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng rồi. 2, 3, bắt đầu. Bạn có thực tài. Trèo lên quan dốc ôi gốc ôi cây đa rằng tôi lý ôi cây đa rằng tôi lưới ôi cây đa. Ai xuôi ôi tình tiếng tang tình rằng cho đôi mình gặp xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ôi cây đa rằng tôi lưới ôi cây đa. Trèo lên quan dốc ôi gốc ôi cây đa rằng tôi lý ôi cây đa rằng tôi lưới ôi cây đa. Cho đôi mình gặp xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ôi cây đa rằng tôi lấy ôi cây đa. Trèo lên quan dốc ngồi gốc ngồi cây đa rằng tôi lý ôi cây đa. Ai đem môi tình tình tan tình rằng cho đôi mình gặp xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ôi cây đa, tôi lý ôi cây đa rằng tôi lý ôi cây đa.
Bậy quá ha. Bậy dữ rồi nha. Đây là một tiết mục rất sôi động, lôi kéo được công chúng. Âm nhạc rất là hay, chỉ có một xíu cái phần hát cái chỗ gần khúc sau là hơi trật nhịp chút xíu thôi à. Nhưng mà nói chung là các bạn thắng ở cái điểm là các bạn hòa hợp với nhau á, biểu diễn á, trạng thái trên cái gương mặt á, biểu diễn rất là cảm xúc đó, rồi vui, nói chung là tiết mục rất là vui. Còn bây giờ sẽ là số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Ai để mối tình tinh tang tình rằng cho đôi mình gặp, xem hội cái đêm trăng rằm rằng tôi lý ơi à cây đa, tôi lý ơi à cây đa, rằng tôi lý ơi à cây đa. Cảm ơn. Xin cảm ơn. Khá cao quá anh à. Sài Gòn Flamenco, cái không khí rất là tuyệt vời. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã trải qua 9 tiết mục. Bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ họ lại. Xin mời. Nào bạn lại chơi gắn lá sen thuyền. Tất cả 8 tiết mục đã có mặt trên sân khấu. Rất tiếc chúng ta phải chia tay với một tiết mục. Tổng số điểm dành cho các đội như sau. Nhóm nhạc M5 40, Võ Sư Quang Hiển 45, nhóm múa Hoa Hồng 42,5, nhóm ảo thuật SB 41, Đặng Nhân Giao 45,5, nhóm nhạc hiện đại 42,5, Cụ Lệ Dung Ngọc Dũng 49 và Sài Gòn Flamenco 47,5. Như vậy đội chiến thắng trong tuần này đó là đội của ngoại 80 tuổi. Chúc mừng. Ta chỉ gọi là chiến thắng trong tuần thôi. Còn nếu như để được vô địch trong tuần này thì chúng ta phải thi đấu với Phạm Hồng Minh. Bây giờ một tràng pháo tay chào đón Phạm Hồng Minh, vô địch tuần thứ 10 của chương trình. Chúng ta sẽ đến phần biểu diễn của Phạm Hồng Minh. Bạn có thật sai.
Tại sao bạn lại chọn tác phẩm này? Mình muốn hôm nay thì mọi người hãy suy nghĩ là động vật cũng có suy nghĩ giống như loài người, và chúng ta hãy bảo vệ chúng. Xin mời ban giám khảo chuyên môn ạ. Bạn cũng thông minh, bạn kết hợp cái vẽ của bạn với lại cái hình nền ở trên màn ảnh. Nhưng mà không biết là bạn sẽ làm cái gì đây. Nhưng mà đến giờ cuối á thì bạn mới tung ra mấy cái hình ảnh là động vật bị nhốt rồi bị này bị nọ, đúng không? Và bạn lật cái hình lại thì tôi thấy con cọp bị đâm từ ở trên đầu mà đâm xuống như vậy. Đối với tôi là bất ngờ. Thú thực là thế này, con cọp này tôi thấy bạn rất là thành công ở cái miệng của nó, nhưng mà cái phần bờm của nó đấy, cái phần cổ nó không được rõ lắm. Còn cái phần mà cái xuyên qua đó thì nó lại bị hơi là, tôi có cảm giác là cái vũ khí này nó hơi cách điệu. Nên là cái con cọp thì nó tả thực, mà cái vũ khí thì nó lại cách điệu, thành ra là người ta nhìn không có rõ. Ngạn như là không có một cái minh họa gì cả. Cái này bạn treo ở một cái ngã tư á thì chưa chắc người nào cũng đã nhìn ra được cái ý đồ đấy, nếu như họ không xem cái clip, đúng không? Đấy, thành ra là Xin nói tí xíu ạ, bởi vì đây là một tiết mục biểu diễn á, chứ không phải là một bức tranh để chúng ta ngồi ở nhà sáng tác. Em đồng ý với lại bạn Minh là đây là một tiết mục biểu diễn và bạn biểu diễn thành công. Đúng rồi. Cảm ơn ban giám khảo. Bây giờ sẽ là tiết mục tiếp theo, tiết mục nóng ở trong tuần này, nhưng không biết là nó nóng với tiết mục của đối thủ hay không. Chúng ta chờ xem. Bạn có thật sai. I'm a girl from round the corner. I'm funny, I really can't dance too. Don't you be too shy. Let kiss with me for some while. I like lip kiss. Doobie doobie doop. Doop doop doobie doobie doop. I like lip kiss. Doobie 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 doop. Doop doobie doobie doop. Doop doop. I like lip kiss. Doobie doobie doop. Doop doop doobie doobie doop. I like lip kiss. Doobie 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 doop. Doop doobie doobie doop. Doop doop. Let Chúc mừng ngoại lần nữa. Rồi bây giờ thì có lẽ chúng ta sẽ nghe lời nhận xét từ ban giám khảo chuyên môn. Nãy tôi khen bạn Dũng, nhưng mà kỳ này tôi lại thấy trong cái sự lo lắng và hơi mất bình tĩnh tí xíu ở từ bạn. Có đúng vậy không? Dạ, với lại thêm một chiêu mới. Đó. Chiêu mới. Chiêu mới đẩy ra. Chiêu mới. Ở đây ban giám khảo cũng nói ủa này khác hồi nãy phải không? Thì mọi người nói khác, tôi nói có khác có cái đẩy à. Đẩy từ đó qua đây là khác thôi. Tôi vẫn giữ ý kiến của tôi là nói về cái tinh thần thì tôi vẫn cho là bà ngoại là số 1. Bây giờ chiếc cúp vô địch có còn giữ trong tay Phạm Hồng Minh hay không? Hay là chiếc cúp vô địch sẽ thuộc về đội chiến thắng trong tuần này? Số điểm dành cho Phạm Hồng Minh 1, 2, 3, bắt đầu. Cát Tường 9,5, Minh Nhĩ 10, Phương Thanh 9,5, Phương Ngọc 9,5 và Lê Hoàng 8,5. Và bây giờ sẽ là số điểm dành cho đội thứ hai. Số điểm đầu tiên có lẽ mọi người chú ý, đó là Lê Hoàng 9,5. Còn tiếp theo sẽ là Cát Tường
9,5. Căng thẳng nha. Minh Nhí 9. Cô Lê Hoàng nha. Lê Hoàng cười kỳ với Lê Hoàng. Hóa ra mình nghĩ lại ác hơn mình. Không, theo cảm nhận mà anh sao ác được. Khương Ngọc 9,5. Chúng ta sẽ có một cái bất ngờ. Số điểm của Phương Thanh 9. Số điểm của cụ Lệ Dung và Ngọc Dũng 46,5 và Phạm Hồng Minh là 47. Chúc mừng bạn. Như vậy là Phạm Hồng Minh vẫn giữ chức vô địch. Chúng tôi xin mời ban giám khảo sẽ lên trao kỷ niệm trưa cho các đội tham dự chương trình Bạn Có Thực Tài. Thưa quý vị, chương trình Bạn Có Thực Tài do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty MCV thực hiện. Đến đây xin phép được tạm dừng. Chúc quý vị thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.